Bài cầu nguyện trước bàn thờ của quyền. Nam mô A Di Đà Phật. Đầu cuối lại cửu quyền thất tổ, ngõ đáp ơn bao bổ sanh thành. Nay con quy Phật tu hành cứu quyền thất tổ, lòng thành chứng chi. Lời Phật dạy từ bi bác ái, và nhân từ quảng đại mở mang. Hiếu chung con giữ vẹn toàn, tự rài chẳng dám lắng loạn như xưa. Sao hưởng đặng phước thừa của Phật, hồn nhẹ nhàng giữa khỏi tử danh. Nguyện đem công đức tu hành cứu trong tông tổ giảng sanh liên đài. Về Phật quốc ngày ngày an lạc, cả giống dòng giải thoát luân trầm. Rồi đem đạo pháp quyền tâm độ trong sanh chung hết lầm hết mê. Cả vạn vật đồng về Phật cảnh, chẳng luyến trần áo anh gạt lường. Nguyện cầu chư Phật mười phương, niết bàn tịch tịnh là đường vô sanh. Nam mô A Di Đà Phật.